đừng bắt anh phải mạnh mẽ để cầu chúc em được hạnh phúc. Vì cả thế giới chẳng còn ai thay thế em mà. Vì sao em lại thay đổi chôn tranh tình yêu không nói một lời? Trả lời anh đi, làm ơn hãy để anh biết sự thật. Đừng bỏ mặc anh nhé, đừng nói chia tay vội vàng. Đừng nói dối trái tim khi em vẫn còn yêu anh. Đừng có xa vờ gượng cười, nhắm mắt lạnh lùng quay đi. Đừng để hạnh phúc đi qua xa giới hạn thêm nữa.